Chào các bạn nha. Hôm nay mình làm clip trứng cá ngát trộn với trứng vịt chiên nha các bạn. Giờ mình có một cặp trứng cá ngát nè. Mình chuẩn bị 2 trứng vịt nè. Và một miếng hành. Bây giờ mình sắc hành. Mình đâm dầm trứng cá ngát ra nha mấy bạn. Rồi mình bỏ vô trứng vịt vô. Mình nêm nếm xong mình đem đi chiên. Bạn theo dõi nha. Dầm cho trứng cá ngát vô đây mấy bạn. Giờ mình đâm trứng cá ngát ra cho nó bể các bạn. Xong rồi mình đập trứng vịt bỏ vô, mình trộn cho đều, rồi mình nêm nếm nhắm vừa ăn, tầm vừa ăn cái mình bắt lửa lên mình chiên. Món này á làm ăn cơm cũng được, mà mấy bạn làm ăn không cũng được, nó cũng hấp dẫn chứ không có gì. Cá ngát mình đâm trứng cá ngát mình đâm bể đều hết, sau mình đập trứng vịt mình trộn vô đó. Giờ trứng cá ngát mình xong rồi các bạn. Giờ mình sắc hành bỏ vô các bạn. Đây. Mình sắc hành mịn nhỏ bỏ vô. Cái này bạn nào muốn ăn cay bỏ tiêu vô cũng được, còn bạn nào ở nhà mà có em bé thì mình cũng đừng nên bỏ cay, em bé nó ăn cay tội nghiệp đó. Đó, giờ mình bỏ hành vô. Đó. Đây. Giờ mình cho trứng vịt vô nha các bạn. Đập vịt cho vô. Cho trứng vịt vô. Rồi. Thêm trứng nữa nha các bạn. Các bạn, giờ mình quay đều các bạn, đánh đều lên, đánh cho trứng với trứng vịt với trứng cá ngát trộn đều lên. Cái này là mình chưa có bỏ gia vị vô nha các bạn ơi, để cho trứng hai loại trứng nó trộn đều với nhau cái mình hãy nêm gia vị. Rồi, bây giờ nêm gia vị các bạn. Mình cho miếng đường. Cho miếng nước mắm các bạn. Cho miếng bột ngọt. Miếng nữa đi.
Rồi mình đánh đều lên. Rồi màu đây, trứng cá ngát với trứng vịt đây. Giờ mình bắt lửa lên mình chiên nha mấy bạn. Rồi chảo mình cho dầu vô, nó đã nóng rồi đó các bạn. Giờ mình bắt đầu mình chiên nha mấy bạn. Cho lửa nhiêu. Đó, mấy bạn thấy ngon không? Thấy hấp dẫn không? Chờ cho nó chín thì mình chở mặt nó lại nha các bạn, chở bề nó lại. Món này mà mấy bạn làm để nhậu uống với bia thôi cũng hấp dẫn lắm. Giờ mình chở bề nó lại. Quá cầu kìa, ghé trái. Là chạy hoài theo lộ em đón ở cái ngoài à. Trở lại nữa là trở lại cho một quận nữa cho nó thiệt là chín. Đó,
của mình ngon rồi đó, mấy bạn nhìn thấy không? Hấp dẫn không? Nhìn thấy hấp dẫn mấy bạn? Giờ tắt lửa cho nó ra dễ mấy bạn ơi. Đây, món của mình đây, mời các bạn thưởng thức nha. Video của mình xin kết thúc ở đây. Hẹn gặp lại các bạn trong video của lần sau. Nếu thấy hay thì nhớ like, ủng hộ kênh của các bạn.